Tiểu Vũ, ngày này cuối cùng đã đến. Thù xưa ta thề trả đủ. Chiêu mộ hồn sư đại chiến đấu la. Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu tập 51 Đấu La Đại Lục 2 là hình ảnh Hoắc Vũ Hạo chạm mặt Tiếu Không Trần ở Phong Diệp Thành tại biên giới Thiên Hồn Đế Quốc. Hôm nay chính là ngày Học viện Nhật Nguyệt Hoàng gia và Học viện Sử Lai Khắc trao đổi học viên. Bởi thế, khoảnh khắc hai người lướt qua nhau, Tiếu Không Trần đã khiêu khích nói: "So tài lần sau, ta nhất định sẽ đạp ngươi và Sử Lai Khắc xuống dưới chân để các ngươi hiểu thế nào mới là thiên tài chân chính." Trong lúc đám hậu bối hơn thua nhau ở bên này thì cách đó không xa, đường chủ Kính Không Trần và viện trưởng Ngôn Thiểu Triết cũng đang đấu võ mồm. Sau một hồi cảnh cáo đối phương thì hai đại nhân vật này cũng làm ra hành động bắt tay nhau, chính thức đánh dấu cột mốc trọng đại của lần hợp tác này. Không lâu sau, Kính Không Trần đã đem theo đám người Hoắc Vũ Hạo bay đến Minh Đô của đế quốc Nhật Nguyệt bằng phi hành hồn đạo khí tân tiến nhất. Chỉ trong thời gian ngắn, Hoắc Vũ Hạo và Hòa Thái Đầu đã có mặt ở Học viện Nhật Nguyệt Hoàng gia Hồn đạo sư. Theo sự chỉ dẫn của giáo viên chủ nhiệm Lâm Gia Nghị, bọn họ bắt đầu tiến hành kiểm tra thân thể làm thủ tục nhập học. Mỗi người được phát cho một thẻ học sinh, một chìa khóa phòng và một bộ đồng phục mới. Sau quá trình kiểm tra, thông tin của các học viên trao đổi được truyền đến tai Kính Hồng Trần. Hòa Thái Đầu có biểu hiện tố chất tốt nhất, đạt thành tích dẫn đầu cả 3 đề mục kiểm tra. Về phía Hoắc Vũ Hạo có vẻ cũng không tầm thường. Bọn họ phát hiện trên người hắn có 3 khối hồn cốt. Trong quá trình kiểm tra lại xảy ra tình trạng hỗn loạn số liệu. Xét tổng thể mà nói thì hắn không giống hồn đạo sư mà giống thiên tài hồn sư hơn. Nghe được những lời này nhưng Kính Hồng Trần cũng chẳng hề ngạc nhiên, bởi vì ông ta biết đệ tử của Mục Ân có tố chất như vậy cũng không phải lạ. Sau khi đã sắp xếp ổn thỏa, học viện lại bố trí cho mỗi học viên trao đổi một giáo viên hướng dẫn riêng. Lúc bấy giờ, Hoắc Vũ Hạo nhận được thông báo liền đi đến phòng thực nghiệm số 3 để gặp giáo viên của mình. Ấn tượng đầu tiên của Vũ Hạo về vị lão sư này chính là y còn rất trẻ. Hắn thật sự hoài nghi rằng không biết bản thân sẽ học được gì từ vị giáo viên trẻ tuổi kia. Phát hiện có người mới xuất hiện, vị giáo viên lạnh lùng lên tiếng: "Ta tên Hiên Tử Văn, là lão sư của ngươi từ hôm nay. Ta vốn dĩ rất bận, hoàn toàn không muốn dạy ngươi chút nào. Nếu không qua được khảo hạch cá nhân của ta thì ngươi tự đi mà học. Nếu không phục thì tự đi tìm Lâm Gia Nghị đổi giáo viên khác." Hoắc Vũ Hạo sửng sốt, xem ra đây lại là một vị lão sư có tính cách cổ quái. Bất quá, dựa theo phán đoán của hắn, đây chắc chắn là người có năng lực. Bởi vậy, hắn lập tức lên tiếng chấp nhận khảo hạch. Đề bài của... Nhưng chẳng thể ngờ, oán hận cũng trùng sinh. Sát thần trở lại, mở ra cuộc đại chiến mới. Đề bài của lão sư Hiên Tử Văn chính là trong 15 phút phải tạo ra hồn đạo khí cấp 3 khiến ông hài lòng. Hoắc Vũ Hạo không lãng phí bất cứ giây phút nào mà lập tức bắt tay vào làm. Hắn thi triển khống hạc cầm long, ám kim khủng trảo, rồi cả băng đế chi ngao, rồi để tối ưu quá trình sáng chế của mình. Chứng kiến hành động của cậu nhóc này, Hiên Tử Văn có chút kinh ngạc. Sau 5 phút khi nhận được thành phẩm của hắn, y lại càng thất kinh. Hoắc Vũ Hạo cầm sản phẩm vừa sáng chế nhắm về phía vách tường kim loại ở xa. Hai tròng mắt Hiên Tử Văn sáng rực lên như hai ngôi sao lấp lánh. Ông lập tức đưa ra bình luận của mình. Mỗi câu đều nhắm vào điểm trọng yếu của kiện hồn đạo khí này, khiến Hoắc Vũ Hạo càng khẳng định năng lực của vị lão sư này không tầm thường. Nhưng sau khi Hoắc Vũ Hạo nói ra ưu điểm về gia cát thần nỏ mà mình vừa sáng chế có khả năng hỗ trợ người bình thường cũng sử dụng được thì Hiên Tử Văn lại càng kích động. Đây là một mục tiêu mà Học viện Nhật Nguyệt Hoàng gia Hồn đạo sư đã một mực theo đuổi từ rất lâu rồi. Bởi vậy, ông nắm chặt tay Hoắc Vũ Hạo nói: "Mau nói cho ta biết, người đã làm thế nào, làm sao có thể làm được như vậy? À không, ngại quá, ta có chút kích động, bán cho ta đi, người bán thành quả nghiên cứu này cho ta đi, giá cả tùy ngươi chọn, được không?" Hoắc Vũ Hạo nhìn vẻ mặt kích động của Hiên Tử Văn, bất đắc dĩ đáp: "Hiên lão sư, ta đến đây để được ngài hướng dẫn, ngài xem có thể thông qua kiểm tra không?" "Đương nhiên thông qua, người ra giá đi, bao nhiêu cũng được." Hoắc Vũ Hạo lập tức lắc đầu, không hề do dự đáp: "Thật ngại quá Hiên lão sư, ta không thể bán cho ngài. Ngài cũng biết Học viện Sử Lai Khắc của ta và Học viện Nhật Nguyệt Hoàng gia Hồn đạo sư bên phía ngài là mối quan hệ cạnh tranh. Nếu một kiện hồn đạo khí mà người bình thường cũng có thể sử dụng, nếu được mang vào quân đội thì sẽ đáng sợ như thế nào?" Hiên Tử Văn nhíu mày nói: "Bán cho ta, người có thể trực tiếp vào Minh Đức Đường, không cần phải sát hạch, hoặc ta có thể đổi thành quả nghiên cứu cho ngươi có được không?" Thế nhưng, lý do này vẫn không thuyết phục được Hoắc Vũ Hạo. Sau một hồi trao đổi, Hoắc Vũ Hạo phát hiện ra vị lão sư này đơn thuần không quan tâm đến chiến tranh gì cả. Cái mà ông quan tâm là sự kỳ diệu của hồn đạo khí mà thôi. Bởi thế, hắn đã đề nghị Hiên Tử Văn gia nhập đường môn mới, có thể chia sẻ bí mật ấy cho ông. Tuy nhiên, ông biết đường môn đã suy tàn, rõ ràng không thể cung cấp nguyên liệu cho ông nghiên cứu.
Rốt cuộc, Hoắc Vũ Hạo đã cùng Hiên Tử Văn làm một ước định, nếu 10 năm nữa Đường môn quật khởi có đủ điều kiện phục vụ nghiên cứu, đồng thời hắn sẽ cung cấp 10 sáng chế thực dụng như vừa rồi, thì vị lão sư kia sẽ đồng ý gia nhập tông môn cùng hắn. Đến đây thì cũng hết tập 51 Đấu La Đại Lục 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Đấu La Đại Lục Tiếp vài năm trước, Bỉ Mi Đông đại bại dưới kích của Đường Tam. Hối hận đó vĩnh viễn chẳng thể buông. Vạn năm truyền kiếp, võ hồn lại thức tỉnh. Tinh anh quốc sư, cung phục hồn thú, cực luyện võ hồn.